Nói về máy bay ném bom lớn nhất thế giới hiện nay, chúng ta không thể không bắt đầu bằng niềm tự hào của nước Nga, chiếc Tupolev Tu-160, hay còn được gọi với một cái tên rất thú vị, đó là Thiên Nga Trắng. Nhưng các bạn đừng để những từ mỹ miều ấy đánh lừa, bởi vì đằng sau lớp sơn trắng muốt chống bức xạ hạt nhân là một con quái vật nặng tới 275 tấn khi cất cánh. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một tòa chung cư cao 18 tầng. Nếu chúng ta dựng đứng được chiếc máy bay Tu-160 này lên, cái mũi của nó sẽ chạm đến sân thượng của tòa nhà đó. Chiều dài hơn 54 mét của nó thực sự là một thách thức đối với bất kỳ trí tưởng tượng nào. Khi nó xòe đôi cánh khổng lồ ra hết cỡ, sải cánh lên tới 55 mét, nó rộng hơn cả một sân bóng rổ tiêu chuẩn và có thể che mát cho cả một đoàn xe tải dài dằng dặc ở phía dưới. Cái tên Thiên Nga Trắng không nằm ở kích thước mà nằm ở sự mâu thuẫn đầy thú vị trong thiết kế. Thông thường trong thế giới hàng không, cái gì càng to thì càng chậm. Giống như một chiếc xe container ở dưới đất chẳng hạn, thì nó không thể đua tốc độ với chiếc xe Ferrari được. Nhưng Tu-160 lại là một ngoại lệ điên rồ. Nhờ vào 4 động cơ phản lực thuộc vào loại mạnh nhất trên thế giới, từng được lắp trên một chiếc máy bay quân sự, gã khổng lồ này có thể lao đi với vận tốc hơn 2.200 km/h, tức là gấp đôi tốc độ âm thanh. Bạn cứ tưởng tượng một cái nhà 18 tầng nặng gần 300 tấn lao vun vút qua đầu bạn nhanh hơn cả một viên đạn. Để làm được điều này, các kỹ sư Nga đã phải sử dụng thiết kế cánh biến hình. Khi cất cánh, nó xòe cánh ra để tận dụng lực nâng, trông thanh thoát như một chú chim thiên nga đang múa. Nhưng khi cần bứt tốc để cắt đuôi tên lửa hay thâm nhập lưới quét radar, nó lại cụp cánh về phía sau, biến thành một mũi tên thép nhọn hoắt và đầy hung dữ. Bước vào bên trong khoang lái của Tu-160, bạn sẽ không thấy những cần lái to tướng như trên những dòng máy bay vận tải dân dụng. Thay vào đó, phi công điều khiển tòa nhà bay bằng một chiếc cần nhỏ điều khiển y hệt các loại máy bay tiêm kích. Điều này cho thấy sự linh hoạt đáng kinh ngạc của nó. Nhưng nếu chúng ta ngược dòng thời gian về thời kỳ đầu của chiến tranh lạnh, chúng ta sẽ bắt gặp một ông cụ mà sải cánh của nó còn khiến cả Tu-160 cũng phải nể phục vài phần. Đó là Convair B-36, chiếc máy bay ném bom có sải cánh lớn nhất mọi thời đại. 55m của Tu-160 đã to thì hãy chuẩn bị tinh thần, bởi vì sải cánh của B-36 lên đến tận 70m. Con số này dài hơn cả quãng đường mà anh em nhà Wright thực hiện chuyến bay đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Thực tế người ta thường đùa rằng nếu B-36 bay thấp, bóng râm của nó có thể bao trùm cả một thị trấn nhỏ bên dưới, khiến người dân tưởng là nhật thực đang diễn ra. Sự thú vị của B-36 nằm ở chỗ nó trông không giống như một sản phẩm của sự tham lam về mặt kỹ thuật. Vào những năm 1940, động cơ phản lực vẫn là một thứ gì đó mới mẻ và chưa đủ tin cậy, nên các kỹ sư Mỹ đã lắp cho nó tới 6 động cơ cánh quạt khổng lồ hướng về phía sau. Nhưng vì máy bay quá nặng, họ sợ nó không cất cánh nổi hoặc không bay đủ nhanh. Thế là họ lại khuyến mại thêm 4 động cơ phản lực ở hai đầu cánh nữa, tổng cộng là 10 động cơ. Vì thân máy bay quá dài và to, các kỹ sư đã phải thiết kế một đường hầm nhỏ nối giữa khoang lái phía trước và khoang nghỉ ngơi ở phía sau. Để di chuyển giữa hai nơi này, các phi công không thể đi bộ vì trần quá thấp và quãng đường quá dài. Họ phải nằm trên một chiếc xe trượt nhỏ rồi dùng dây kéo mình xuyên qua bụng máy bay. Nó giống như bạn đang đi một chuyến tàu điện ngầm mini trong lòng một cỗ máy đang bay ở độ cao khoảng 10.000 mét. Chưa hết, bộ lốp của những phiên bản B-36 đầu tiên to đến mức không một đường băng nào chịu nổi. Mỗi cái lốp cao hơn 2,7 mét, tức là đứng cạnh nó thì giống như một chú lùn. Sau này người ta phải thay bằng cụm nhiều bánh nhỏ hơn để phân phối lực nặng, tránh việc máy bay vừa hạ cánh là chọc thủng luôn đường băng. B-36 chính là hiện thân của một kỷ nguyên mà con người tin rằng càng to càng tốt, một gã khổng lồ vụng về nhưng đầy uy lực và đã định hình nên khái niệm răn đe hạt nhân của nước Mỹ. Rời xa những con số kỷ lục về sải cánh của B-36, chúng ta hãy đến với một thứ mà mình tin rằng bất kỳ ai yêu quân sự cũng phải biết đến, đó là B-52. Tuy không dài nhất cũng chẳng rộng nhất, nhưng B-52 lại là chiếc máy bay ném bom bền bỉ đến mức phi lý. Người ta đặt cho nó cái biệt danh gọi là gã khổng lồ xấu xí béo mập. Nghe hơi xúc phạm nhưng đó lại là một cái tên dành cho một cỗ máy đã phục vụ hơn 70 năm mà vẫn chưa có dấu hiệu muốn nghỉ hưu. Điều gì tạo nên sức mạnh này của B-52? Bạn có thể theo dõi những câu chuyện về B-52 trên kênh bình luận viên Hải Thanh History. Sau khi đã đi qua những gã khổng lồ phô trương sức mạnh bằng tiếng động và khói lửa, xin hãy chiêm ngưỡng một thứ gì đó hoàn toàn khác biệt, một thứ to lớn nhưng lại vô cùng im hơi lặng tiếng. Đó là B-2 Spirit, chiếc máy bay ném bom tàng hình mà mỗi chiếc có giá đắt hơn cả một hòn đảo hạng sang. B-2 không giống bất kỳ chiếc máy bay nào bạn từng thấy trong đời. Nó không có thân dài, không có đuôi cứng. Nó chỉ là một cái cánh bay khổng lồ hình răng cưa. Với sải cánh 52 mét, nó to ngang ngửa một chiếc máy bay chở khách cỡ lớn. Nhưng khi nó bay trên đầu, có lẽ bạn sẽ chẳng nghe thấy tiếng động gì và radar đối phương thì hoàn toàn mù tịt.
Sự hấp dẫn của B2 nằm ở chỗ nó là sự kết hợp giữa kích thước vĩ đại và công nghệ viễn tưởng. Mặc dù sải cánh rộng như vậy nhưng diện tích phản xạ radar của nó chỉ nhỏ bằng một quả bóng golf. Tức là trên màn hình đối phương, gã khổng lồ nặng 170 tấn này chỉ hiện diện như một chú chim nhỏ đang bay lượn. Để làm được điều đó, mọi chi tiết trên B2 đều phải được tính toán cực kỳ tỉ mỉ, từ lớp sơn hấp thụ sóng radar cho đến việc giấu kín động cơ trong thân máy bay để giảm nhiệt lượng tỏa ra. Nó đắt đến mức người ta tính toán rằng nếu đem cân máy bay này lên và đổi lượng vàng đó thành vàng ròng thì vàng vẫn còn rẻ hơn một chiếc B2 thành phẩm. Đời sống bên trong B2 cũng là một chủ đề cực kỳ thú vị để tán gẫu. Vì đây là chiếc máy bay ném bom chiến lược tầm xa, nó thường được thực hiện những nhiệm vụ bay thẳng từ Mỹ sang bên kia thế giới rồi quay về, kéo dài tới 40 tiếng đồng hồ liên tục. Chỉ với 2 phi công trong một khoang lái chật hẹp, họ phải thay phiên nhau ngủ trên một chiếc giường xếp nhỏ ngay phía sau ghế lái. Trong máy bay có một cái toilet siêu nhỏ và một lò vi sóng để hâm nóng đồ ăn. Bạn hãy tưởng tượng mình đang điều khiển một thứ vũ khí trị giá 2,2 tỷ đô la, gánh vác trách nhiệm ở trên vai, nhưng vẫn phải loay hoay hâm nóng bát mì tôm trong một không gian chật chội ở độ cao sát tầng bình lưu. Nói là mì tôm cho nó hoa mỹ thôi. Đó chính là thực tế đầy thú vị của những người điều khiển bóng ma bầu trời này. Đến đây các bạn chắc hẳn sẽ đặt ra câu hỏi: tại sao người ta không làm nhiều chiếc máy bay nhỏ cho nhanh gọn mà cứ phải cố sống cố chết làm ra những thứ to khủng khiếp như vậy? Câu trả lời nằm ở một số thứ, đó là tầm xa, sức chứa và răn đe. Trong chiến tranh hiện đại, việc phải bay một quãng đường 10.000 cây số mà không cần tiếp dầu là một lợi thế tuyệt đối. Chỉ có những gã khổng lồ với cái bụng chứa được hàng trăm tấn nhiên liệu mới làm được điều đó. Bên cạnh đó, việc mang theo những quả tên lửa hành trình dài hàng mét hay những quả bom hạt nhân nặng nề đòi hỏi một không gian cực kỳ rộng lớn. Và cuối cùng hãy thừa nhận đi, sự xuất hiện của một chiếc Tu-160 hay B-52 trên bầu trời trong một khu vực đang căng thẳng có giá trị cảnh báo cao hơn bất kỳ lời tuyên bố ngoại giao nào. Nó là một thông điệp đanh thép rằng chúng tôi đang ở đây và chúng tôi rất mạnh. Tuy nhiên, thời đại của những gã khổng lồ thân hình đồ sộ có lẽ đang dần đi đến hồi kết để nhường chỗ cho những gã khổng lồ thông minh. Bạn thấy đấy, chiếc B-21 Raider mới nhất của Mỹ vừa ra mắt có kích thước nhỏ hơn B-2 một chút. Tại sao lại như vậy? Bởi vì công nghệ tên lửa phòng không ngày nay đã quá phát triển. Một chiếc máy bay quá to sẽ là mục tiêu ngon ăn nếu không có khả năng tàng hình siêu hạng. Tương lai của máy bay ném bom lớn nhất thế giới sẽ không còn là cuộc đua về mét, chiều dài hay là tấn hay là trọng lượng nữa, mà là cuộc đua về việc ai có thể biến mất giỏi nhất trong khi vẫn đang mang theo đủ vũ khí để thay đổi cuộc chơi. Rõ ràng, chúng ta đang không chỉ nhìn thấy những khối kim loại vô hồn, chúng là những tuyệt tác của trí tuệ con người, là nơi tập trung những giấc mơ về việc chinh phục không gian và khẳng định quyền lực. Dù có vẻ đẹp kiêu sa của Thiên Nga Trắng, dù là đồ sộ như B-36 hay lì lợm như B-52, hoặc là bóng ma như B-2, tất cả đều đang tạo ra những gã khổng lồ trên bầu trời xanh. Thế giới hàng không quân sự đâu có khô khan như chúng ta tưởng, phải không nào? Chỉ cần nhìn vào cách người ta thiết kế toilet cho phi công trên một chiếc máy bay tỷ đô thôi đã đủ để chúng ta có chuyện để khám phá. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.